Việc hy sinh giữa thời bình của 10 phi công và chiến sĩ không quân trên hai chiếc máy bay Su-30 MK2 và Kc-212 cho đến lúc này vẫn để lại những nỗi đau và niềm tiếc thương vô hạn cho hàng triệu người dân trên cả nước. Trong điểm xúc động dâng trào đó, ca sĩ Minh Quân cùng với hơn 100 công dân Việt Nam là tập thể ca sĩ, nghệ sĩ, diễn viên, người mẫu, MC, nhà báo cũng như văn công các đoàn nghệ thuật quân đội, học sinh sinh viên đã ngay lập tức bắt tay thực hiện MV Lặng Thầm Những Cánh Bay để tri ân những người con hy sinh vì Tổ quốc. Vâng, và sau một tuần lên ý tưởng thực hiện thì ca sĩ Minh Quân đã chia sẻ MV này trên trang cá nhân của mình và ngay lập tức đã nhận được nhiều phản hồi tích cực từ phía công chúng. Sức lan tỏa của MV này như một nén tâm hương để tưởng nhớ đến 10 phi công chiến sĩ không quân đã hy sinh trong quá trình bay huấn luyện chiến đấu và tìm kiếm đồng đội. Anh bay trên những tầng mây cao vời, anh bay qua núi, bay qua biển. Lặng Thầm Những Cánh Bay được hoàn thiện chỉ sau 3 ngày thu âm và gần 1 tuần dàn dựng. Nghệ sĩ nhân dân Thanh Hòa, ca sĩ Phương Thanh, ca sĩ Thu Phương, Bảo Trâm, Dương Hoàng Yến, Ngọc Khuê, Ngọc Anh và đạo diễn ca sĩ Minh Quân trong sắc áo màu cờ Tổ quốc cùng hát vang về chiến công của những người lính đã ngã xuống, nhất là những người lính không quân. Gửi bao yêu thương, khát khao và niềm tin. Ca sĩ Minh Quân cho biết, dự án này được thực hiện với mong muốn không chỉ tri ân đến những chiến sĩ đã hy sinh vừa qua, mà dành tặng tất cả những thế hệ chiến sĩ không quân Việt Nam đã chiến đấu và hy sinh vì độc lập dân tộc trong những năm tháng chiến tranh. Vì vậy, với giai điệu hào sảng, lời ca ca ngợi về ngành không quân Việt Nam, MV đã lựa chọn những hình ảnh đẹp nhất của các chiến sĩ để ngợi ca các anh với một niềm tự hào dân tộc. Bài hát trong MV do nhạc sĩ Nguyễn Linh, hiện đang công tác tại Đoàn Văn Công Quân chủng Phòng không Không quân, sáng tác từ năm 2014. MV này đang tiếp tục được chia sẻ rộng rãi, cho thấy trách nhiệm của những người nghệ sĩ trước các vấn đề xã hội. Gian nguy Tổ quốc khỏi anh sẵn sàng, vinh quang hai tiếng thiêng liêng Việt Nam. Bao yêu thương, khát khao và niềm tin. Người lính của phòng không quân xuyên mây cánh sư bầu trời, mang theo tình yêu quê hương trong tim. Người lính của phòng không quân từ gió cất cao cánh én trên muôn ngàn sao, giữ cho đất nước yêu thương mãi luôn. Cho đất nước.